chào mọi người, cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano hôm nay sẽ đưa mọi người đến một nơi mà rất ít người biết đến. Đó chính là vườn thực vật Phong Nha, ở Phong Nha, Kẻ Bàng, Quảng Bình. Hãy theo dõi video để cùng với Lê tham quan về một trong những nơi trong lành tinh khiết nhất, được xem như là lá phổi của đất nước mình nhé. Từ động Phong Nha đến vườn thực vật khoảng 10 km, Lê và Dano thuê xe máy và thưởng thức trọn vẹn không khí trong lành, xanh mát nơi đây. Hiếm có nơi nào mà mọi người ra đường hầu như không cần đến khẩu trang. Tiếng gió thổi vù vù, những rặng cây xanh uốn khúc theo những dãy núi đồi. Bên dưới là các con suối, nước trong veo, róc rách, rất là đẹp. Lê vừa đi qua một con suối cạn. Bạn có nghe tiếng đàn ếch cất lên chào hỏi ếch anh và ếch em không? Nếu bạn đến đây vào mùa mưa thì lượng nước sẽ dồi dào hơn. Khu vườn xanh này thì luôn đẹp và bình yên bốn mùa. Nhưng khi nước lên thì có vẻ thêm cảm giác đông đầy, rất thích hợp cho những ai thích chơi với nước và giỏi bơi lội. Nhưng hãy chú ý trơn trượt và những hòn đá tròn trơn phủ đầy rong rêu nhé. Hãy chọn cho mình trang phục thật thoải mái, mang theo nước uống để cung cấp đủ nước và một đôi giày êm ái cho hành trình đi bộ đường dài của bạn. Nếu có thể kết hợp với đồ bơi thì thuận tiện hơn để có thể đắm mình dưới dòng thác trong veo suốt 4 mùa. Mặc dù vận động nhiều nhưng Lê cảm thấy không mệt vì nhiệt độ nơi đây lúc nào cũng mát mẻ, không khí trong lành như tiếp thêm sức lực cho chúng ta. Men theo những lối mòn bên dưới các tán cây xanh, hành trình có lúc lên dốc hoặc xuống dốc, có chỗ dễ đi và cũng có chỗ khó đi. Tuy quay video, chụp ảnh nhưng hãy cẩn thận bước chân nhé. Lỡ va vào các tảng đá, làm đá vỡ thì không biết ăn nói làm sao với các bé mỡ đâu đó. Bạn có thể nghe rõ tiếng gió và cây cối hòa vào nhau tạo nên khúc nhạc du dương của tự nhiên. Trên các cây thường có hoa phong lan rừng, nhưng hầu hết chúng ở độ cao mà chúng ta không thể với tới. Dano vừa chỉ cho Lê một chùm phong lan nè. Bây giờ Dano sẽ đi săn ảnh, có vẻ như đang nhắm các chú chim hay động vật gì đó. Rừng nhiệt đới rất là rậm rạp nên khó có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Đằng sau những bức ảnh tự nhiên là sự kiên trì của thợ săn, sự rình rập của nhiếp ảnh gia nhà Lê và cả sự hỗ trợ của các ống len, chứ mắt của Lê là chịu thua rồi. Lê và Dano nghỉ chân bên cạnh một hồ nước. Quên mép với mọi người là Dano có 2 bàn tay lận. Một tay nắm lấy tay người thương, tay còn lại để cầm xoài. Thấy cái tay vàng vàng và nụ cười hớn hở chưa? Một trong những địa điểm yêu thích nhất của vườn thực vật đó là hồ nước này. Nước trong đến nỗi bạn có thể nhìn thấy từng hòn sỏi ở bên dưới. Những đàn cá suối nhỏ bằng ngón tay út vây quanh chân bạn. Lê lấy bánh vụn cho chúng ăn và chúng cứ vây quanh bơi lội. Mình được dịch vụ massage tự nhiên luôn, thích lắm. Lần đầu tiên Lê thấy rõ từng cái vi cá, mạch máu nhỏ li ti luôn đó nha. Trên đường về, Dano nuối tiếc nói rằng chúng ta đã bỏ lỡ hồ Vàng Anh rồi, không biết nó ở đâu mà tìm hoài không thấy. Trong suy nghĩ của Dano, hồ là to lắm. Thật ra hồ Vàng Anh chính là hồ nước nhỏ mà Lê và Dano vừa dừng chân đó. Dano có mấy bộ sưu tập bươm bướm và hoa lá ở nhà. Tự nhiên mình nhớ về một vài ý kiến kiểu có tuổi rồi. Bạn có nghĩ tuổi tác ảnh hưởng đến niềm vui sống hạnh phúc hay không? Với gia đình Lê, quên điều đó để đôi chân còn dẻo dai, đôi tay còn nắm lấy người mình thương, mà không phải nhầm lẫn nắm sang người khác. Chúc mọi người bình an, vững chãi như cây xanh, thanh thản như mây trời nhé. Ở đây luôn có những hòn đá lởm chởm, đi nhớ tập trung nhé. Sau khi dừng chân thì còn một chặng đường rất là dài để có thể đến với đài ngắm cảnh hoặc đi xa hơn. Nhưng mà đến ngã rẽ thì Lê chọn đi thác. Chúng ta sẽ đến với thác gió và mọi người cùng lắng nghe, thưởng thức tiếng gọi của thác gió nhé. Bây giờ bạn sẽ thấy phiên bản bơi lội của ếch anh và ếch em. Người biết bơi thì rất là nhẹ nhàng, thông dong. Người không biết bơi thì hụt thật là sâu rồi cố ngoi đầu lên thở như trâu vậy. Tự Lê xem lại video rồi là tự Lê cười. Ý là Lê tắt bớt rồi đó nha. Nhưng nếu bạn đã đến đây thì đừng sợ lạnh hay ngại nha. Đứng trên bờ thì mới thấy lạnh, đi xuống nước thì mát và sảng khoái lắm. Đi cùng với Lê và Dano còn có nhiều bạn khách nước ngoài. Theo lời mọi người rủ rê thì đúng là không thể bỏ qua cơ hội tắm tiên hiếm có rồi luôn. Nước từ trên thác chảy xuống như nước khoáng đóng chai vậy, ngon lắm. Một cái cảm giác như là thay đổi toàn bộ cái lượng khí bên trong và thanh lọc cơ thể. Tóm lại là yêu thích và thả triệu like, triệu tim cho lá phổi của nước nhà luôn.
Đường đi có mấy chỗ cần hỗ trợ của dây cáp, cầu thang, nhưng mà Dano dò đường trước rồi nên Dano dẫn Lê lên chơi ở các tầng tháp cao hơn. Ở tầng 2 này nè thì khó leo trèo. Trong nhóm du khách vừa rồi thì có một số người đã xuống núi thì không biết là còn nhiều cái tầng tháp cao nữa, và một vài người thì sợ trơn trượt. Chỉ có một mình Lê là lúc đầu thì rụt rè, nhưng mà sau khi mà đã chơi nước vui rồi á thì thi mê luôn. Và tháp nha, còn tầng thứ 3 nữa nha, nhưng mà vì không có đường lên cho nên mời mọi người ngắm từ xa nhé. Trên đường về, mời mọi người lắng nghe bản hòa ca của ếch Anh, Dano và các bạn ếch tự nhiên nhé. Tóm lại, Dano và Lê rất yêu thích nơi đây, đẹp, tự nhiên và trong lành. Chúng mình sẽ quay trở lại đây sớm. Country's beautiful. Cuối cùng xin cho Lê cảm ơn những người làm công tác bảo vệ rừng tự nhiên ở đây. Lê cũng đánh giá rất cao các anh, các chị và cả du khách, vì ấn tượng nhất ở đây đó chính là không có một mẩu rác nào. Cảm ơn đã xem video của Lê. Nếu thích hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để xem video kế tiếp. Bye bye!